Có những lúc giữa dòng đời cuồn cuộn, bạn bất chợt nhận ra mình đang đứng trong một cơn bão mà chẳng hề hay biết mình đã bước vào từ khi nào. Những suy nghĩ chồng chéo như mây đen kéo dài vô tận. Nỗi buồn, nỗi giận, sự thất vọng, từng chút một tích tụ, đến mức tưởng chừng như trái tim bạn không còn chỗ trống cho ánh sáng và bình yên. Bạn đã từng tự hỏi, tại sao cuộc sống của mình lại nhiều khổ đau đến vậy? Liệu có con đường nào để thoát khỏi những vòng xoáy này? Đức Phật đã từng nói, khổ đau là điều không thể tránh khỏi, nhưng chúng ta hoàn toàn có thể học cách để không bị nhận chìm trong đó. Ngài không hứa sẽ dọn sạch hết mọi biến động của cuộc đời, nhưng Ngài chỉ ra một con đường dẫn tâm trở về an lạc, ngay cả khi giữa trời vẫn đầy mây giông. Và cánh cửa đầu tiên để bước vào con đường ấy chính là buông bỏ. Nếu đây là lần đầu bạn nghe những lời này, đừng vội nghĩ rằng buông bỏ nghĩa là từ bỏ tất cả hay sống thờ ơ, lạnh lùng với đời. Buông bỏ trong ánh sáng của Phật Pháp là học cách buông xuống những gì không thuộc về mình, buông những kỳ vọng đã trở nên tiền tích, buông những chấp niệm vốn chỉ làm ta lạc ta chính mình. Buông bỏ là để trái tim được nhẹ, để bàn tay trống, để ta có thể đón nhận những điều mới mẻ, tươi sáng hơn. Trước khi chúng ta cùng đi sâu vào hành trình này, tôi muốn mời bạn ngay lúc này hãy tạm dừng lại, hít một hơi thật sâu và thở ra thật chậm. Trong khoảnh khắc ngắn ngủi ấy, hãy cảm nhận tiếng nhịp tim của chính mình. Bởi đây chính là nơi chúng ta sẽ bắt đầu từ chính bản thân bạn, từ hơi thở, từ sự tỉnh thức trong từng giây phút. Nếu những gì tôi sắp chia sẻ chạm đến trái tim bạn, hãy để cho kênh này trở thành người bạn đồng hành trên hành trình tâm linh của bạn. Hãy đăng ký, bởi mỗi câu chuyện ở đây sẽ không chỉ là lời nói, mà là một cánh cửa dẫn bạn về gần hơn với sự an yên mà bạn hằng tìm kiếm. Khổ đau, đó là chương mở đầu của mọi cuộc đời. Đức Phật gọi đó là khổ đế, sự thật đầu tiên mà bất kỳ ai cũng phải đối diện. Bạn có thể là một doanh nhân thành đạt, một người cha tận tụy, một cô gái trẻ đầy ước mơ, hay một người đang sống những ngày cuối đời. Dù bạn là ai, khổ đau đều tìm đến dưới những hình thức khác nhau. Có người mang trong mình nỗi đau mất đi người thương. Có người gồng mình mưu sinh, đánh đổi sức khỏe để đổi lấy từng đồng. Có người sống giữa nhung lụa nhưng lại cô đơn đến tận xương tủy. Và cũng có những người nhìn bề ngoài tưởng như vô ưu, nhưng bên trong là một tâm hồn đầy vết nứt. Đức Phật không né tránh sự thật này. Ngài nhìn thẳng vào nó và dạy rằng khổ không phải là kẻ thù mà là người thầy. Khổ nhắc ta rằng đời là vô thường, rằng mọi thứ đều biến đổi, rằng chẳng có gì tồn tại mãi để ta có thể bám víu. Khổ giống như một ngọn đèn pin soi rọi vào những góc tối nhất trong tâm hồn, nơi mà ta thường tránh nhìn vào. Hãy tưởng tượng bạn đang cầm một hòn than đỏ rực. Bạn càng siết chặt, càng muốn giữ nó thì càng bị bỏng rát. Buông ra, bàn tay bạn mới thôi đau đớn. Nhưng lạ thay, trong đời có quá nhiều người lại chọn nắm chặt hòn than đó, nắm lấy giận dữ, oán trách, thất vọng và nghĩ rằng mình đang bảo vệ điều gì đó quan trọng. Thực ra, ta chỉ đang tự làm mình tổn thương. Một lần, có người hỏi Đức Phật, Ngài là ai mà dám dạy con người về con đường diệt khổ? Ngài chỉ mỉm cười và đáp, ta không phải là thần thánh hay bậc cứu thế. Ta chỉ là người đã thấy rõ gốc rễ của khổ đau và tìm ra con đường vượt qua nó. Câu nói ấy khiến ta nhận ra rằng con đường này không dành riêng cho ai và cũng không xa vời như ta tưởng. Nó bắt đầu từ chính mỗi bước chân, mỗi lựa chọn, mỗi hơi thở của ta. Nhưng vì sao chúng ta lại khó buông bỏ đến vậy? Bởi tâm con người vốn thích nắm giữ. Ta giữ lấy quá khứ, dù đó là hạnh phúc đã mất hay vết thương chưa lành. Ta giữ lấy những mối quan hệ đã không còn sự sống chỉ vì sợ cô đơn. Ta giữ lấy những tham vọng dù biết nó đã đẩy mình vào bờ vực mệt mỏi. Và ta giữ lấy cả những hình ảnh về bản thân đã cũ, không còn phản ánh con người mình hôm nay. Buông bỏ là nghệ thuật của trí tuệ. Nó đòi hỏi ta nhìn thẳng vào sự thật, chấp nhận rằng có những thứ dù ta yêu đến đâu cũng không thể ở lại mãi. Buông bỏ không phải là thất bại mà là dũng cảm. Đó là khoảnh khắc ta nói với chính mình xứng đáng được tự do. Tôi đã từng gặp một người phụ nữ mất đi người chồng sau một tai nạn bất ngờ. Suốt nhiều năm, bà sống trong căn phòng đầy ắp những kỷ vật của ông, từ bộ quần áo vẫn treo nguyên trên móc đến đôi giày còn dính bụi. Bà nói rằng nếu dọn đi, bà sẽ như mất ông lần nữa. Nhưng khi sức khỏe yếu dần, bà buộc phải rời khỏi căn nhà cũ.
Và chính lúc ấy, bà nhận ra ký ức về ông không nằm trong vật chất mà nằm trong trái tim bà. Buông bỏ những đồ vật không phải là buông bỏ tình yêu, mà là mở ra một khoảng trống để tình yêu ấy được thở, được sống, được nhẹ nhàng hơn. Chúng ta sẽ còn nói nhiều về vô thường, về nghiệp và nhân duyên, về chánh niệm, về từ bi và trí tuệ. Nhưng hãy nhớ, mọi con đường chuyển hóa đều bắt đầu từ một bước nhỏ, bước buông xuống. Bởi khi bạn nhẹ đi, cả thế giới trong bạn sẽ thay đổi. Vô thường, hai chữ tưởng như đơn giản, nhưng nếu thật sự quán chiếu sâu, bạn sẽ thấy chúng mở ra cả một cánh cửa của trí tuệ. Đức Phật đã dạy, tất cả các pháp hữu vi đều vô thường. Hãy tinh tấn tỉnh thức. Nghĩa là, bất cứ điều gì được tạo thành bởi nhân duyên, dù là một bông hoa, một tòa nhà, một mối tình hay chính thân thể này đều sẽ thay đổi, tan rã và biến mất theo thời gian. Hãy thử nhìn vào một đóa sen. Buổi sáng, khi mặt trời vừa lên, nó nở rực rỡ, tỏa hương tinh khiết. Nhưng chỉ vài ngày sau, cánh bắt đầu úa, rụng xuống mặt nước, nhường chỗ cho hạt giống mới. Vẻ đẹp ấy, dù mong manh, lại chính là minh chứng cho sự thật bất biến, không có gì tồn tại mãi mãi. Nhưng vì sao, dù biết đời là vô thường, ta vẫn đau khổ khi mất mát, bởi tâm con người bám víu. Ta muốn giữ lại khoảnh khắc hạnh phúc, giữ lại tuổi trẻ, giữ lại những người ta yêu. Khi họ rời đi vì chia tay, vì cách xa, hay vì cái chết, ta cảm thấy như mình bị cắt mất một phần thân thể. Nhưng thật ra, đau khổ không đến từ sự mất mát đó, mà đến từ việc ta chống lại sự thật của vô thường. Hãy tưởng tượng bạn đang đứng trên bờ biển, sóng đến, sóng đi. Bạn không thể níu một con sóng lại, cũng không thể ngăn sóng mới tràn vào. Cuộc đời cũng như vậy. Khi ta buông được sự bám víu, ta sẽ học được cách đón nhận từng làn sóng đến, rồi mỉm cười tiễn nó đi, biết rằng chẳng có gì mất đi mãi mãi, chỉ là nó đổi hình dạng. Tôi nhớ một câu chuyện về một vị thiền sư già. Khi được hỏi bí quyết để sống an lạc, Ngài chỉ cười và nói, tôi chỉ làm một việc suốt mấy chục năm nay. Khi đến, tôi để nó đến. Khi đi, tôi để nó đi. Người hỏi ngạc nhiên, chỉ vậy thôi sao? Ngài đáp, chỉ vậy thôi. Nhưng con người thường quên điều đơn giản này. Vô thường không chỉ lấy đi, nó cũng trao tặng. Mùa đông rồi sẽ sang xuân, nỗi buồn rồi cũng nhường chỗ cho niềm vui. Một cánh cửa khép lại, một cánh cửa khác mở ra. Nếu đời là bất biến, ta sẽ chẳng bao giờ có cơ hội trưởng thành, chẳng bao giờ được trải nghiệm những sắc màu mới mẻ. Chính nhờ vô thường mà một kẻ tội lỗi hôm nay có thể thành người lương thiện ngày mai, và một trái tim tan vỡ có thể học cách yêu thương trở lại. Khi hiểu được vô thường, ta sẽ biết trân trọng từng giây phút. Một bữa cơm gia đình, một cái ôm, một lời hỏi thăm sẽ không còn là điều hiển nhiên. Ta sẽ nhìn mọi thứ như thể ngày mai nó có thể biến mất. Và chính điều đó khiến ta sống sâu hơn, thật hơn, trọn vẹn hơn. Nhưng sống với vô thường không chỉ là biết trân trọng, mà còn là dám buông bỏ. Buông bỏ không có nghĩa là chối bỏ tình cảm hay phủ nhận ký ức. Buông bỏ nghĩa là ta không để những điều đã qua trở thành xiềng xích trói buộc mình. Giống như con chim muốn bay cao, nó phải rời khỏi cành cây. Giống như con thuyền muốn ra khơi, nó phải rời bến. Tôi đã từng chứng kiến một người bạn mất tất cả chỉ trong một đêm, công việc, tài sản, mối quan hệ. Anh rơi vào tuyệt vọng, tin rằng đời mình đã chấm hết. Nhưng vài năm sau, anh trở lại với một nụ cười thanh thản, một công việc mới và một tâm hồn giàu lòng biết ơn. Anh nói, nếu những gì cũ không mất đi, tôi sẽ không bao giờ có chỗ để những điều mới đến. Chính vô thường đã giúp anh tái sinh một lần nữa. Vậy nên, thay vì sợ vô thường, hãy để nó trở thành người thầy. Mỗi khi mất mát, hãy hỏi, điều này đang dạy mình điều gì? Mỗi khi khổ đau, hãy tự nhủ, rồi điều này cũng sẽ qua. Và mỗi khi hạnh phúc, hãy mỉm cười trân trọng, biết rằng nó cũng là món quà tạm thời mà đời trao. Khi ta thật sự sống với tinh thần của vô thường, ta sẽ tự nhiên học được nghệ thuật buông bỏ. Bởi ta biết chẳng có gì là của mình mãi mãi, và chẳng có gì thực sự mất đi. Tất cả chỉ đang thay hình đổi dạng trong vòng luân hồi của vũ trụ. Và chính khi đó, trong ta sẽ nở ra một thứ tự do không đến từ việc kiểm soát mọi thứ, mà đến từ việc để mọi thứ được là chính nó. Nghiệp và nhân duyên, hai khái niệm như những sợi chỉ vô hình đang cài vào mọi khoảnh khắc trong đời sống của mỗi chúng ta. Chúng không phải là câu chuyện thần bí hay mê tín,
mà là sự vận hành tự nhiên của nguyên nhân và kết quả, của hành động và hệ quả. Giống như hạt giống gieo xuống đất sẽ nảy mầm thành cây. Đức Phật dạy rằng tất cả chúng sinh đều là chủ nhân của nghiệp, là kẻ thừa tự của nghiệp, sinh ra từ nghiệp, sống nương vào nghiệp và chịu hệ quả của nghiệp. Điều này nghĩa là mỗi suy nghĩ, lời nói và hành động của ta đều để lại dấu ấn một loại năng lượng, và rồi chính ta sẽ nhận lại kết quả tương ứng, dù sớm hay muộn. Hãy tưởng tượng nghiệp như một hồ nước trong. Mỗi hành động, dù nhỏ nhất, giống như một viên sỏi ném xuống mặt hồ. Dù gợn sóng ban đầu nhỏ bé đến đâu, nó cũng sẽ lan ra, chạm đến những bờ. Cũng vậy, một lời nói thiện lành, một cử chỉ tử tế, dù chỉ là mỉm cười với người lạ, cũng có thể gieo nên hạt giống an vui cho cả ta và người ấy, để rồi một ngày nào đó, hạt giống ấy sẽ nở hoa. Nhưng nghiệp không chỉ là những gì ta làm với người khác, nó cũng là những gì ta làm với chính mình. Khi ta để tâm chìm trong oán giận, ta đang gieo hạt giống khổ đau vào chính mảnh đất tâm hồn. Khi ta biết tha thứ, biết mở lòng, ta đang gieo hạt giống hạnh phúc và tự do. Và rồi, nhân duyên xuất hiện như một dòng chảy, mang các hạt giống ấy đến thời điểm để nảy mầm. Có khi, ta gặp một người lạ mà cảm giác như đã quen từ kiếp nào, đó là nhân duyên. Có khi một cơ hội đến đúng lúc ta cần, đó cũng là nhân duyên. Nhưng hãy nhớ, nhân duyên không phải là phép màu vô cớ. Nó là kết quả của những hạt giống mà ta đã gieo trong quá khứ, kết hợp cùng hoàn cảnh hiện tại để tạo nên. Tôi từng biết một người đàn ông, trong nhiều năm, anh luôn âm thầm giúp đỡ những học sinh nghèo ở làng mình. Anh không mong báo đáp, chỉ đơn giản vì anh thấy đó là điều đúng. 10 năm sau, khi công việc kinh doanh của anh gặp khó khăn, chính một trong những cậu học trò ấy này đã trưởng thành và thành đạt, đã trở lại, đưa tay giúp đỡ anh vượt qua khủng hoảng. Anh mỉm cười nói, hóa ra đây là quả của những hạt giống mình đã gieo. Điều này cũng đúng ở chiều ngược lại. Khi ta gây tổn thương, gieo hận thù hoặc sống trong tham lam, quả của nó có thể không đến ngay, nhưng khi hội đủ nhân duyên, nó sẽ xuất hiện, không phải để trừng phạt, mà để ta học bài học mình cần học. Hiểu về nghiệp và nhân duyên, ta sẽ bớt trách móc cuộc đời. Thay vì hỏi tại sao điều này lại xảy ra với tôi, ta sẽ bắt đầu hỏi, tôi đã gieo gì để hôm nay nhận quả này? Và tôi cần gieo gì để ngày mai tốt đẹp hơn? Đây là bước chuyển hóa quan trọng từ vị trí nạn nhân sang vị trí người kiến tạo. Và cũng nhờ hiểu điều này, ta học được lòng kiên nhẫn. Ta biết rằng không phải hạt giống nào cũng nảy mầm ngay lập tức. Có hạt cần vài ngày, có hạt cần vài năm, thậm chí vài kiếp. Ta không thể ép hoa nở, nhưng ta có thể tiếp tục chăm đất, tưới nước, để khi thời điểm đến, nó sẽ tự nhiên bung cánh. Nhân duyên cũng dạy ta khi nào nên nắm giữ, khi nào nên buông tay. Có những người bước vào đời, ta chỉ để dạy ta một bài học rồi rời đi. Cố níu giữ họ chẳng khác nào giữ một cánh chim đang muốn bay về trời. Có những cơ hội không thuộc về ta bây giờ, nhưng nếu ta tiếp tục gieo hạt đúng, một ngày nào đó nó sẽ trở lại, và khi ấy ta sẽ sẵn sàng đón nhận. Nghiệp và nhân duyên không phải để ta sợ hãi hay tính toán, mà để ta sống tỉnh thức hơn, có trách nhiệm hơn với từng lựa chọn. Bởi mỗi khoảnh khắc ta đang sống hôm nay chính là nhân của ngày mai, và mỗi việc ta đang hưởng hôm nay là quả của ngày hôm qua. Vậy nên, nếu muốn tương lai tươi sáng, hãy bắt đầu ngay bây giờ. Gieo hạt tử tế, gieo hạt trí tuệ, gieo hạt yêu thương. Bởi một khi nhân đã gieo, quả sẽ đến, đó là luật tự nhiên, không cần cầu xin, không cần sợ hãi. Chánh niệm và hiện tại sống động. Nếu ví tâm trí chúng ta như một căn phòng, thì chánh niệm chính là ngọn đèn soi sáng từng ngóc ngách của căn phòng ấy. Khi ngọn đèn được thắp lên, mọi bóng tối của vô minh, mọi góc khuất của phiền não đều hiện rõ. Khi ngọn đèn tắt, ta loay hoay trong mịt mờ, dễ va vào những vật cản, dễ tự làm mình đau. Đức Phật từng nói, quá khứ đã qua, tương lai chưa tới, chỉ có hiện tại là nơi sự sống đang diễn ra. Thế nhưng, thật là, phần lớn thời gian ta lại không sống ở hiện tại. Ta ở trong quá khứ, nghiền ngẫm những điều đã mất, dằn vặt vì những sai lầm đã qua. Hoặc ta lao về tương lai, lo lắng cho những điều chưa đến, vẽ ra hàng ngàn kịch bản có thể chẳng bao giờ xảy ra. Và kết quả là ta bỏ lỡ giây phút duy nhất mà mình thật sự có giây phút này. Chánh niệm không phải là điều gì huyền bí hay xa vời. Nó đơn giản là khả năng biết rõ mình đang làm gì, đang nghĩ gì, đang cảm nhận gì ngay trong khoảnh khắc đó.
Khi bạn uống một tách trà, bạn biết mình đang uống trà, cảm nhận hương thơm, vị ấm và cả sự thư giãn len vào cơ thể. Khi bạn đi bộ, bạn cảm nhận từng bước chân chạm đất, nghe tiếng lá xào xạc, cảm nhận gió chạm vào da. Vấn đề là tâm trí ta thường giống như một con khỉ nhảy từ cành này sang cành khác, hết nghĩ đến việc này lại chạy sang việc khác. Chánh niệm chính là sợi dây nhẹ nhàng kéo con khỉ ấy về, để nó ở yên trên một cành, nhìn rõ nơi mình đang đứng. Tôi nhớ một câu chuyện về một vị thiền sư trẻ. Khi được hỏi bí quyết giữ bình an giữa cuộc đời đầy biến động, thầy chỉ mỉm cười và nói: khi tôi ăn, tôi ăn. Khi tôi đi, tôi đi. Khi tôi làm việc, tôi làm việc. Người hỏi bật cười: ai mà chẳng làm như thế? Thầy đáp: không, hầu hết mọi người khi ăn thì nghĩ đến công việc, khi làm việc thì nghĩ đến kỳ nghỉ, khi nghỉ thì lại nghĩ đến những việc chưa làm. Họ chưa từng ở trọn vẹn trong việc họ đang làm. Chánh niệm không thay đổi những gì đang diễn ra bên ngoài, nhưng nó thay đổi cách ta trải nghiệm chúng. Một ngày mưa có thể là nguyên nhân của bực dọc nếu ta để tâm phóng đi theo những kế hoạch bị phá vỡ. Nhưng cũng chính ngày mưa ấy, nếu ta ngồi yên bên cửa sổ, nghe tiếng mưa rơi, ta sẽ thấy đó là một bản nhạc dịu dàng của trời đất. Và điều kỳ diệu là khi ta thực sự sống trong hiện tại, những lo âu về tương lai và tiếc nuối về quá khứ tự nhiên sẽ lắng xuống. Bởi lo âu và tiếc nuối không thể tồn tại trong không gian của hiện tại, chúng chỉ sống được khi ta rời khỏi khoảnh khắc này. Thực hành chánh niệm không nhất thiết phải ngồi trên tọa cụ, nhắm mắt và thiền hàng giờ. Bạn có thể thực hành ngay trong công việc hàng ngày. Khi rửa chén, chỉ rửa chén, cảm nhận nước ấm và mùi xà phòng. Khi trò chuyện với ai, chỉ trò chuyện, lắng nghe thật sự, không vừa nghe vừa kiểm tra điện thoại. Khi ôm con, chỉ ôm con, không nghĩ đến những việc chưa làm. Chánh niệm cũng là chiếc chìa khóa để ta không bị cuốn vào cảm xúc tiêu cực. Khi giận dữ trào lên, nếu ta nhận diện ngay đây là giận, chỉ cần vậy thôi, ta đã tạo ra một khoảng cách nhỏ giữa mình và cơn giận. Khoảng cách ấy chính là cơ hội để ta không hành động trong vô minh, để ta chọn cách phản ứng thay vì phản xạ. Có lần, một người học trò hỏi vị thầy: thưa thầy, con đã cố sống chánh niệm, nhưng tâm vẫn tán loạn, con vẫn hay quên mình. Thầy đáp: mỗi lần con quên và con nhớ lại, thì chính khoảnh khắc nhớ lại đó đã là chánh niệm. Không cần trách mình vì quên, chỉ cần quay lại. Cuộc sống hiện đại khiến chúng ta dễ bị kéo ra khỏi hiện tại. Điện thoại, mạng xã hội, email liên tục giành giật sự chú ý. Nhưng chính vì thế, chánh niệm lại càng quý giá. Nó giống như một bến đỗ bình yên, nơi ta có thể neo thuyền mỗi khi biển tâm trí dậy sóng. Và khi sống chánh niệm, hiện tại sẽ trở nên sống động hơn bao giờ hết. Ta sẽ thấy những điều trước đây ta bỏ qua: sắc vàng của lá mùa thu, nụ cười ấm áp của người bán hàng, ánh sáng buổi sớm xuyên qua ô cửa. Mỗi khoảnh khắc trở thành một viên ngọc quý, và ta không cần chạy đi đâu xa để tìm hạnh phúc, vì nó đang ở ngay đây. Chánh niệm không phải là trốn tránh trách nhiệm hay từ bỏ ước mơ, mà là nền tảng để ta sống trọn vẹn hơn, sáng suốt hơn và bình an hơn. Bởi khi ở trong hiện tại, ta mới thật sự nắm được tay lái của đời mình. Từ bi và trí tuệ song hành giống như đôi cánh của một con chim, thiếu một trong hai, chuyến bay của tâm hồn sẽ không bao giờ trọn vẹn. Đức Phật từng dạy, từ bi là trái tim của đạo, còn trí tuệ là con mắt của đạo. Trái tim mà không có con mắt thì dễ bị lạc hướng, con mắt mà không có trái tim thì dễ trở nên lạnh lùng. Chỉ khi cả hai cùng hiện diện, ta mới có thể bước đi vững vàng trên con đường giác ngộ. Từ bi không phải là thương hại. Nó không nhìn người khác từ vị trí tôi ở trên, bạn ở dưới, mà nhìn từ chính sự đồng cảm sâu sắc. Tôi thấy nỗi đau của bạn, bởi tôi cũng từng đau như thế. Từ bi là khả năng mở lòng, đón nhận cả những khuyết điểm của người khác, như đón một đứa trẻ lạc đường trở về. Nó không chỉ dừng ở cảm xúc, mà thúc đẩy ta hành động để giảm bớt khổ đau cho người. Nhưng lòng từ bi, nếu thiếu trí tuệ, có thể trở thành yếu mềm. Ta có thể giúp một người bằng cách cho họ những gì họ muốn, nhưng nếu điều họ muốn lại gây hại lâu dài, thì đó không phải là giúp, mà là tiếp tay. Trí tuệ giúp ta nhìn sâu hơn, để thấy đâu là gốc rễ của khổ đau, và đâu là cách giúp thật sự. Hãy tưởng tượng có một người nghiện rượu. Nếu ta thương họ mà liên tục cho họ tiền mua rượu, đó không phải là từ bi, mà là nuôi dưỡng khổ đau của họ. Nhưng nếu ta dùng trí tuệ để tìm cách giúp họ cai nghiện,
dù ban đầu họ phản kháng. Đó mới là sự kết hợp giữa từ bi và trí tuệ. Ngược lại, trí tuệ nếu không có từ bi sẽ dễ biến thành sự khôn khéo lạnh lùng. Ta có thể hiểu luật nhân quả, biết phân tích mọi việc rõ ràng, nhưng nếu thiếu tình thương, mọi lời nói và hành động sẽ trở nên cứng nhắc, dễ khiến người khác cảm thấy bị phán xét hơn là được thấu hiểu. Tôi nhớ một câu chuyện trong kinh, có vị thầy và một đệ tử đang đi qua rừng thì gặp một con rắn bị thương. Người đệ tử thương xót, định bế nó lên. Vị thầy ngăn lại và nói, nếu con muốn giúp, hãy dùng gậy đẩy nó ra chỗ an toàn. Bế nó lên, con sẽ bị cắn và cả hai cùng khổ. Đó chính là bài học từ bi cần trí tuệ dẫn đường, để việc giúp người không biến thành hại mình và hại cả họ. Khi từ bi và trí tuệ song hành, cách ta nhìn người khác cũng thay đổi. Ta không chỉ thấy hành động bên ngoài mà thấy được nỗi đau, sự vô minh hay hoàn cảnh đã dẫn họ đến đó. Khi thấy một người nóng giận, ta không chỉ thấy cơn giận mà thấy những tổn thương sâu bên trong. Khi thấy một người ích kỷ, ta không chỉ thấy sự ích kỷ mà thấy nỗi sợ mất mát đã khiến họ co cụm. Từ bi giúp ta tha thứ, trí tuệ giúp ta không lặp lại sai lầm. Từ bi cho ta sức mạnh để yêu thương vô điều kiện, trí tuệ cho ta khả năng đặt ra ranh giới lành mạnh. Từ bi chữa lành trái tim, trí tuệ dẫn dắt bước chân. Đức Phật từng ví từ bi như nước và trí tuệ như ánh sáng. Nước nuôi dưỡng, làm dịu mát, xoa dịu những vùng khô cằn của tâm hồn. Ánh sáng soi rõ con đường, giúp ta không vấp ngã. Thiếu một trong hai, đời sống tâm linh sẽ nghiêng lệch. Có từ bi mà không trí tuệ, ta dễ bị cuốn theo cảm xúc, mù mờ về nguyên nhân thực sự của khổ đau. Có trí tuệ mà không từ bi, ta dễ rơi vào phán xét, khắt khe, xa cách con người. Trong đời sống hàng ngày, chúng ta có thể luyện tập để cả hai cùng lớn lên. Khi thấy ai đó làm điều sai, hãy dừng lại trước khi phán xét, thử đặt mình vào vị trí họ, hiểu họ đang sợ hãi hay thiếu thốn điều gì. Đó là từ bi. Rồi hỏi mình, nếu giúp, làm thế nào để họ thực sự thay đổi, thay vì chỉ nhận sự an ủi nhất thời. Đó là trí tuệ. Và hãy nhớ, từ bi và trí tuệ không chỉ dành cho người khác mà còn dành cho chính ta. Có những lúc ta tự hành hạ bản thân vì những lỗi lầm đã qua. Lúc đó, hãy dùng từ bi để ôm lấy chính mình và dùng trí tuệ để học bài học, để không lặp lại lỗi cũ. Tự tha thứ và tự soi sáng là hai bước song hành trên hành trình chuyển hóa. Khi hai đôi cánh này mở rộng, tâm ta sẽ bay cao hơn những giới hạn cũ. Ta sẽ không còn bị trói buộc bởi hận thù, cũng không lạc lối trong thương hại. Ta sẽ đứng vững trong tình thương sáng suốt, như mặt trời vừa ấm áp vừa chiếu sáng khắp nơi, không phân biệt ai là người xứng đáng. Hành trình giác ngộ và thức tỉnh tâm linh, đó không phải là một chuyến đi ngắn, cũng không phải một đích đến cố định. Nó là hành trình suốt đời, nơi mỗi bước chân, mỗi hơi thở, mỗi lựa chọn đều là một cơ hội để trở về với chính mình. Đức Phật chưa từng nói giác ngộ là đặc quyền của một số ít. Ngài khẳng định rằng mọi chúng sinh đều có Phật tánh, đều mang trong mình hạt giống tỉnh thức, chỉ chờ điều kiện để nảy mầm. Giác ngộ không phải là bỗng nhiên trở nên siêu phàm hay thoát khỏi đời sống trần tục. Nó là sự tỉnh dậy sau một giấc mơ dài, nhận ra rằng khổ đau không phải bản chất thật của ta, rằng ta không bị giới hạn bởi những câu chuyện cũ hay những nhãn mác người đời gán cho. Đó là khoảnh khắc ta thấy rõ mình chính là người lái con thuyền đời mình, và biển cả bên ngoài chỉ phản chiếu sóng gió bên trong. Nhưng để đến khoảnh khắc ấy, con đường không trải đầy hoa hồng. Nó đầy những khúc quanh, những thử thách và đôi khi là những đêm dài tăm tối. Bởi ánh sáng chỉ lộ rõ khi ta dám bước qua bóng tối. Có những lúc ta tưởng như mình đang thụt lùi, nhưng thật ra chính những lúc đó ta đang được thử thách để rũ bỏ những lớp vỏ bọc cuối cùng. Hành trình này bắt đầu bằng sự nhận biết. Ta nhận ra khổ đau là thật và không còn muốn sống mãi trong đó. Từ nhận biết, ta tìm kiếm con đường, rồi từ tìm kiếm, ta bắt đầu thực hành. Mỗi ngày một chút, ngồi yên lắng nghe hơi thở, quan sát tâm mình khi nổi giận, ý thức về từng lời nói và hành động. Ban đầu, những thay đổi nhỏ này có thể không ai nhận ra, nhưng giống như giọt nước rơi mãi vào tảng đá, nó sẽ dần tạo nên dấu ấn. Một ngày, ta sẽ thấy mình bớt phản ứng nóng vội, bớt bị kéo đi bởi những cơn sóng cảm xúc. Ta sẽ thấy mình có khoảng không để lựa chọn, thay vì bị cuốn theo thói quen cũ. Trên hành trình ấy, sẽ có những người đồng hành và cũng có những người rời bỏ ta.
Sẽ có lúc ta bị hiểu lầm, bị chống đối, thậm chí bị chế giễu. Nhưng nếu nhìn bằng con mắt của trí tuệ, ta sẽ biết đó là những bài học quý, giúp ta luyện tâm vững vàng và lòng từ rộng lớn hơn. Một điều quan trọng là giác ngộ không phải là điểm đến cuối cùng, nơi ta dừng lại và yên vị. Nó là sự mở ra liên tục, một tầng sáng tỏ này dẫn đến tầng sáng tỏ khác. Mỗi lần ta buông bỏ thêm một chấp niệm, ta bước thêm một nấc thang. Mỗi lần ta tha thứ, ta nhẹ thêm một phần. Mỗi lần ta chọn yêu thương thay vì hận thù, ta tiến gần hơn đến chính mình. Có người hỏi, làm sao biết mình đang trên con đường giác ngộ? Câu trả lời giản dị: khi ta thấy mình bớt khổ, bớt làm khổ người khác và lòng mình bình an hơn trước, đó chính là dấu hiệu. Giác ngộ không đo bằng kiến thức ta học được, mà bằng sự tự do ta cảm nhận trong từng khoảnh khắc. Thức tỉnh tâm linh không làm ta rời xa đời sống, mà khiến ta yêu đời hơn, bởi ta thấy mọi thứ đều quý giá và đáng trân trọng. Một chiếc lá rơi, một tiếng chim hót, một giọt nước trên lá cũng có thể khiến ta mỉm cười. Ta thấy mỗi con người, dù đang lầm lạc hay sáng suốt, đều là tấm gương soi chiếu điều gì đó trong chính ta. Và rồi, khi đi sâu hơn, ta nhận ra mọi hành trình bên ngoài chỉ là tấm gương phản chiếu hành trình bên trong. Mọi lời dạy, mọi kinh sách, mọi vị thầy ta gặp tất cả chỉ đang chỉ về một nơi, chính trái tim và tâm thức của ta. Khi ta trở về đây, mọi câu hỏi lớn nhất sẽ được trả lời không bằng lời nói, mà bằng sự tĩnh lặng. Cuối cùng, hành trình giác ngộ không phải để ta trở thành ai đó, mà để ta trở về với chính là. Đó là nơi không còn cần so sánh, không còn cần chứng minh, nơi ta sống trọn vẹn với lòng từ, trí tuệ và bình an. Và khi ta sống như thế, sự hiện diện của ta tự nhiên sẽ trở thành ánh sáng, soi đường cho những ai còn đang lạc bước. Và rồi, khi bước đi trên con đường giác ngộ đủ lâu, bạn sẽ nhận ra một sự thật giản dị nhưng chấn động: mọi khổ đau và an lạc đều bắt nguồn từ chính tâm mình. Không phải thế giới ngoài kia quyết định hạnh phúc của bạn, mà chính là cách bạn nhìn, cách bạn hiểu và cách bạn tiếp nhận thế giới ấy. Người chưa từng tỉnh thức sẽ nghĩ rằng muốn an vui thì phải thay đổi hoàn cảnh, phải dẹp hết những điều trái ý, phải khiến mọi người xung quanh làm theo mình. Nhưng người đã nếm trải hương vị của chánh niệm, của từ bi, của trí tuệ sẽ biết rằng ngay cả khi đời vẫn còn những mảnh ghép chưa hoàn hảo, ta vẫn có thể an vui vì ta đã học cách buông xả. Buông xả không phải là bỏ cuộc, mà là thôi chống cự những gì đang là. Đó là khi giữa một ngày mưa xám, ta vẫn tìm thấy niềm vui trong tiếng mưa rơi. Khi kế hoạch đổ vỡ, ta không trách móc số phận mà hỏi điều này đang mở ra con đường nào mới cho mình. Khi ai đó làm tổn thương ta, thay vì lập tức phản ứng, ta lùi lại một bước, thở và thấy rõ họ cũng đang khổ, để rồi ta không để hận thù trói buộc mình. Tôi từng gặp một vị thầy, dáng người nhỏ bé, gương mặt hiền từ. Thầy đã trải qua chiến tranh, mất mát, lưu đày, nhưng khi nhìn vào mắt thầy, tôi chỉ thấy sự an nhiên như hồ nước trong không gợn sóng. Tôi hỏi: thưa thầy, làm sao để con có được sự bình an ấy? Thầy mỉm cười: con đừng đi tìm bình an, con chỉ cần buông bớt những gì không phải là con. Khi tâm rộng ràng, bình an tự tìm đến. Câu nói đó khắc sâu vào tâm tôi. Nó khiến tôi hiểu rằng an lạc không phải là điều ta gắn thêm vào cuộc sống, mà là điều vốn có sẵn, chỉ bị che mờ bởi lớp bụi của tham, sân, si, của sợ hãi và chấp trước. Công việc của ta là lau sạch lớp bụi ấy, mỗi ngày một chút, bằng chánh niệm, bằng từ bi, bằng trí tuệ. Có những người sẽ nói: nhưng đời này khó lắm, làm sao mà bình an được? Tôi sẽ nói: bình an không phải là một phần thưởng dành cho người có điều kiện hoàn hảo, mà là quyền của bất kỳ ai biết quay về với chính mình. Dù bạn là một người mẹ bận rộn, một công nhân lao động, một người đang nằm trên giường bệnh, bạn vẫn có thể tìm được những khoảnh khắc bình an giữa những nhịp sống vội vã. Chỉ cần bạn biết dừng lại, thở và nhìn sâu. Hãy nhớ, hành trình này không có điểm kết thúc. Mỗi ngày ta lại được mời gọi để sống tỉnh thức hơn hôm qua, để yêu thương nhiều hơn hôm qua, để nhẹ nhàng hơn hôm qua. Sẽ có lúc ta ngã, nhưng mỗi lần ngã, ta lại đứng dậy với một hiểu biết mới. Sẽ có lúc ta cảm thấy cô đơn, nhưng rồi ta sẽ nhận ra vạn vật quanh ta, một cơn gió, một cánh chim, một tia nắng đều đang đồng hành cùng ta. Đến một lúc nào đó, bạn sẽ thấy đời không còn chia thành hai phía tốt và xấu, được và mất như trước. Mọi sự chỉ là những làn sóng đến rồi đi,
và bạn là mặt biển bao la, không bị sóng làm thay đổi bản chất. Đó là khoảnh khắc tự do thật sự khi bạn không còn bị hoàn cảnh chi phối tâm mình. Và chính từ trạng thái tự do ấy, bạn sẽ trở thành nguồn an lạc cho người khác. Không cần phải thuyết giảng, không cần phải chứng minh, chỉ bằng sự hiện diện tỉnh thức của bạn, người khác đã cảm thấy nhẹ nhàng hơn. Giống như khi bước vào một khu rừng yên tĩnh, ta chẳng cần ai bảo hãy bình yên đi, nhưng tự nhiên lòng ta đã lắng lại. Nếu hôm nay bạn chỉ mang về từ những lời này một điều duy nhất, tôi mong đó là bình an. Không phải là đích đến ở cuối con đường, mà là cách bạn bước đi trên con đường ấy. Mỗi bước chân, mỗi hơi thở, mỗi nụ cười đều có thể chứa đựng sự bình an, nếu bạn chọn như vậy. Vậy nên, hãy bắt đầu ngay bây giờ, nhẹ nhàng hơn với chính mình, dịu dàng hơn với người khác, chậm lại để nghe tiếng chim, để thấy bầu trời, để mỉm cười với một người xa lạ. Mỗi hành động nhỏ như thế là một viên gạch xây nên con đường giác ngộ. Và rồi, một ngày, bạn sẽ nhận ra rằng mình đã đi rất xa mà không hề rời khỏi chính mình. Vì khi trở về với chính mình, bạn đã về tới nơi. Khi ta đi đến cuối một chặng đường tu tập, đôi khi ta mới nhận ra rằng cuối thực ra chỉ là một khởi đầu mới. Giác ngộ không phải là đỉnh cao để rồi đứng yên ngắm cảnh, mà là một cánh cửa mở ra vô tận những tầng sâu hơn của chính mình. Và ở mỗi tầng sâu đó, ta lại buộc phải buông bỏ thêm những lớp chấp niệm mà mình từng nghĩ đã là tất cả. Những ngày đầu bước trên con đường này, ta thường mang theo nhiều mong cầu. Ta mong cầu bình an, mong cầu hạnh phúc, mong cầu bớt khổ. Nhưng càng đi xa, ta càng hiểu rằng bình an không phải đến từ việc ta đạt được điều gì, mà đến từ việc ta không còn bị ràng buộc bởi bất cứ điều gì. Nó giống như mặt hồ chỉ thật sự phẳng lặng khi gió ngừng thổi, và gió ở đây chính là những ham muốn, lo âu và sợ hãi mà ta tự tạo ra. Có những người khi tìm đến đạo nghĩ rằng con đường này sẽ giúp họ tránh khỏi khổ đau, nhưng Đức Phật chưa bao giờ hứa điều đó. Ngài chỉ dạy rằng khổ đau vẫn sẽ đến, nhưng nếu ta sống tỉnh thức, nó sẽ không còn khả năng điều khiển ta. Một người biết thiền, biết chánh niệm, khi gặp khổ đau sẽ như người biết bơi giữa dòng nước xiết, không sợ bị nhấn chìm, vì đã biết cách để nổi và bơi qua bờ bên kia. Và điều kỳ diệu nhất là khi tâm ta rộng mở, ta bắt đầu nhìn thấy tất cả chúng sinh đều đang vật lộn theo cách riêng của họ. Người nóng giận không phải vì họ là người xấu, mà vì họ đang đau. Người ích kỷ không phải vì họ không biết yêu thương, mà vì họ chưa từng được yêu thương đúng cách. Thấy được điều này, lòng từ bi trong ta trở nên sâu hơn, và trí tuệ của ta trở nên sắc bén hơn. Một ngày, bạn sẽ nhận ra rằng tha thứ cho người khác không phải là vì họ xứng đáng, mà vì bạn xứng đáng được bình yên. Buông bỏ quá khứ không phải để quên đi, mà để quá khứ không còn quyền lực trong hiện tại của bạn. Và yêu thương không phải vì mong được đáp lại, mà vì đó là bản chất thật sự của bạn khi không còn bị che phủ bởi những lớp bụi của tham, sân, si. Tôi đã từng chứng kiến một khoảnh khắc như vậy ở một người phụ nữ lớn tuổi. Bà đã trải qua mất mát lớn nhất đời mình khi đứa con duy nhất ra đi đột ngột. Nhiều năm, bà sống trong đau đớn, đóng chặt trái tim mình. Nhưng rồi, nhờ sự hướng dẫn của một vị thầy, bà bắt đầu thực hành chánh niệm, bắt đầu mở lòng đón nhận nỗi đau thay vì chạy trốn. Một buổi sáng, khi đang tưới cây, bà nhìn thấy giọt sương trên cánh hoa phản chiếu ánh mặt trời, và bỗng nhiên nước mắt bà rơi. Bà nói, con tôi đã đi, nhưng sự sống vẫn ở đây, và tôi cũng đang ở đây để tiếp tục yêu thương. Đó chính là khoảnh khắc của sự thức tỉnh không ồn ào, không kịch tính, mà nhẹ nhàng như một làn gió, nhưng đủ để thay đổi cả cuộc đời. Nếu bạn đang nghe những lời này, có thể bạn đang ở một đoạn nào đó của hành trình. Có thể bạn mới bắt đầu, còn bỡ ngỡ. Có thể bạn đã đi một quãng dài và đôi khi thấy mệt. Hoặc có thể bạn đã từng bỏ cuộc rồi quay lại. Dù bạn ở đâu, xin nhớ rằng mỗi bước nhỏ đều có giá trị. Không có bước chân nào là vô ích, miễn là bạn vẫn hướng về phía ánh sáng của tỉnh thức. Và khi bạn mệt mỏi, hãy nhớ rằng ngay cả Đức Phật cũng từng mệt mỏi, từng nghi ngờ, từng ngồi hàng giờ dưới cội Bồ Đề mà chưa tìm ra câu trả lời. Nhưng Ngài đã không bỏ cuộc, và nhờ vậy, hôm nay chúng ta mới có con đường để đi. Hãy tin rằng dù bóng tối quanh bạn có dày đặc đến đâu, ánh sáng vẫn luôn có đó trong từng hơi thở, trong từng nhịp tim, trong từng khoảnh khắc bạn quay trở về với chính mình. Cuối cùng,
tôi chỉ muốn nói với bạn rằng bạn không cần trở thành một ai khác để được bình an. Bạn chỉ cần gỡ bỏ những gì không thuộc về mình và phần còn lại sẽ tự nó là bình an. Vậy nên, ngay từ giây phút này, hãy sống như thể bạn đã ở nhà. Bởi nơi bạn đang tìm kiếm chính là nơi bạn đang đứng. Và con đường bạn đang bước đi thực ra luôn dẫn bạn về đây. Khi đi đến đoạn cuối của hành trình, con người ta thường nhìn lại và chợt hiểu rằng tất cả những gian nan, những mất mát, những giọt nước mắt và cả những tiếng cười đều không thừa một khoảnh khắc nào. Mỗi điều từng xảy ra, dù là hạnh phúc hay khổ đau, đều là viên gạch đặt trên con đường đưa ta trở về chính mình. Và ta biết ơn tất cả, bởi nếu không có chúng, ta sẽ không bao giờ trưởng thành như hôm nay. Giác ngộ, rốt cuộc, không phải là rời bỏ cuộc đời này, mà là sống trọn vẹn trong nó, với một trái tim mở rộng và một tâm trí sáng suốt. Ta vẫn làm việc, vẫn yêu, vẫn khóc, vẫn cười, nhưng mọi thứ đều diễn ra trong một không gian rộng lớn hơn, nơi ta không còn bị cuốn trôi bởi cảm xúc nhất thời. Ta giống như người đang ngồi trên bờ, nhìn con sông chảy xiết, thấy rõ từng đợt sóng, nhưng không bị cuốn vào dòng nước. Và khi đã đứng ở bờ ấy, ta nhận ra một điều sâu sắc: mọi người, dù khác nhau đến đâu, cũng đang cùng đi trên một con đường đi tìm hạnh phúc và tránh khổ đau. Người nóng giận cũng muốn bình yên, nhưng chưa biết cách. Người tham lam cũng muốn đủ đầy, nhưng tìm sai hướng. Người cô đơn cũng muốn được yêu, nhưng chưa biết mở lòng. Khi hiểu điều này, ta không còn nhìn ai như kẻ đối nghịch, mà như những người bạn đồng hành, mỗi người đang ở một đoạn đường khác nhau. Có thể bạn nghĩ mình còn cách xa đích, nhưng hãy nhớ, mỗi hơi thở bạn đang tỉnh thức, mỗi lần bạn chọn yêu thương thay vì phán xét, mỗi khi bạn biết buông thay vì bám, là bạn đã ở ngay trong sự giác ngộ rồi. Giác ngộ không phải một biến cố xảy ra vào một ngày đặc biệt nào đó. Nó nở ra từng chút, như bình minh rọi sáng bầu trời. Chẳng có một khoảnh khắc nào là từ tối thành sáng rõ rệt, nhưng đến lúc nhận ra thì ánh sáng đã tràn ngập. Tôi nhớ một lời dạy xưa: hãy bước đi như thể mỗi bước chân đang hôn lên mặt đất. Khi bước như vậy, bạn sẽ không còn chỉ đi để đến, mà đi để sống. Bạn sẽ không còn xem hiện tại là trạm chờ cho tương lai, mà là chính cuộc đời này. Bạn sẽ không còn tìm kiếm bình an ở một nơi xa xôi, mà thấy nó đang ở trong từng bước, từng hơi thở, từng ánh nhìn. Và đó là lúc bạn thật sự tự do. Tự do không phải vì không còn ràng buộc bên ngoài, mà vì bên trong bạn đã rộng mở, không còn bị trói bởi những ý nghĩ và cảm xúc trôi nổi. Tự do không phải là đi bất cứ đâu, làm bất cứ gì, mà là ở đâu, làm gì, bạn cũng an yên. Nếu lúc này bạn đang nghe những lời này, tôi muốn bạn biết rằng bạn đã có đầy đủ những gì cần thiết để sống một cuộc đời an lạc. Không ai có thể cho bạn nhiều hơn điều mà chính bạn đang mang trong mình. Những lời dạy của Đức Phật, những con đường của các bậc thầy, những bài học từ cuộc đời, tất cả chỉ là những tấm gương soi để bạn thấy rõ gương mặt thật của mình. Hãy tin vào khả năng tự chữa lành của tâm mình. Hãy kiên nhẫn với từng bước, dù chậm đến đâu. Và mỗi khi bạn lạc lối, hãy nhớ quay về với hơi thở nơi đây. Bạn sẽ luôn tìm thấy chính mình. Khi bạn sống như vậy, bạn không chỉ thay đổi đời mình, mà còn lan tỏa sự thay đổi ấy ra xung quanh. Một lời nói từ bi, một hành động tử tế, một ánh mắt dịu dàng có thể trở thành hạt giống gieo vào tâm ai đó, để rồi một ngày nó nảy mầm thành một khu rừng yêu thương. Và thế giới này sẽ tốt đẹp hơn chỉ vì bạn đã sống tỉnh thức. Vậy nên, hãy bước đi, hãy mỉm cười, hãy thở sâu. Hãy để trái tim bạn là ngọn đèn, để trí tuệ bạn là đôi mắt, và để cuộc đời này là bài kinh sống động nhất mà bạn từng đọc. Vì một ngày, khi nhìn lại, bạn sẽ thấy mình đã không bỏ lỡ bất cứ khoảnh khắc nào, và đó là món quà lớn nhất của đời. Khi bạn tiếp tục bước trên con đường tỉnh thức, sẽ đến lúc bạn nhận ra rằng mình không còn vội vã như trước. Cuộc đời không còn là một cuộc đua để đến trước, để thắng người khác, hay để giành lấy những thứ mong manh dễ mất. Thay vào đó, đời trở thành một hành trình thưởng thức, nơi mỗi bước đi, mỗi hơi thở, mỗi cái nhìn đều đáng để dừng lại và cảm nhận. Bạn sẽ nhận thấy sự thay đổi trước hết ở những điều nhỏ bé. Một buổi sáng, khi mặt trời vừa nhô lên, thay vì vội vã cầm điện thoại kiểm tra tin nhắn, bạn sẽ muốn bước ra ngoài, hít sâu mùi hương của đất trời sau một đêm dài. Khi uống một ly nước, bạn sẽ dừng lại đủ lâu để cảm nhận dòng nước mát chạm vào cổ họng. Khi nhìn một bông hoa, bạn sẽ không chỉ thấy hoa như một vật thể,
mà thấy được cả câu chuyện của nó từ hạt giống nhỏ bé ngủ yên trong đất đến khi vươn mình qua những ngày mưa nắng để nở rộ. Và kỳ lạ thay, chính những khoảnh khắc nhỏ ấy lại nuôi dưỡng tâm hồn bạn mạnh mẽ hơn bất cứ thành tựu lớn lao nào. Chúng nhắc bạn nhớ rằng hạnh phúc không phải thứ xa xôi mà luôn ở ngay đây, chờ bạn nhận ra. Nhưng để sống được như vậy, bạn phải học một điều rất khó: ngừng chạy trốn chính mình. Phần lớn chúng ta sợ ở một mình, sợ đối diện với những khoảng trống, sợ nghe tiếng nói thật sự bên trong. Chúng ta dùng công việc, giải trí, mạng xã hội, những mối quan hệ để lấp đầy khoảng trống ấy. Nhưng trớ trêu thay, càng lấp, nó càng rộng. Tỉnh thức là khi bạn dám ngồi xuống, không làm gì và cho phép mọi cảm xúc, mọi ký ức, mọi vết thương hiện ra. Bạn nhìn chúng như nhìn một đứa trẻ đang khóc, không xua đuổi, cũng không chìm đắm, chỉ ôm lấy và lắng nghe. Khi ấy, bạn sẽ nhận ra rằng những gì bạn từng gọi là bóng tối thực ra chỉ là những phần của bạn đang khao khát được yêu thương. Và rồi, từng chút một, sự chữa lành diễn ra. Không phải bằng cách xóa đi quá khứ, mà bằng cách nhìn quá khứ với đôi mắt mới. Không phải bằng cách thay đổi người khác, mà bằng cách thay đổi cách bạn tiếp nhận họ. Không phải bằng cách kiểm soát mọi việc, mà bằng cách tin vào dòng chảy tự nhiên của đời. Cũng sẽ có lúc bạn nhận ra sự bình an thật sự đến khi bạn thôi cố gắng trở thành và bắt đầu là. Không cần gồng mình để chứng tỏ mình tốt, mình giỏi hay mình xứng đáng. Bạn chỉ cần sống thật với chính mình và để điều tốt lành tự tỏa sáng qua từng việc bạn làm. Trong quá trình ấy, sẽ có người hiểu bạn, sẽ có người rời xa bạn. Sẽ có lúc bạn thấy mình đơn độc và sẽ có lúc bạn được bao quanh bởi những tâm hồn đồng điệu. Nhưng bạn sẽ thấy điều đó không còn quan trọng như trước. Bởi khi bạn đã kết nối với chính mình, bạn sẽ không còn cảm thấy cô đơn ngay cả khi ở một mình. Và bạn sẽ thấy mình được kết nối với mọi thứ, với cây, với gió, với mây, với những con người chưa từng gặp. Bạn sẽ hiểu sâu sắc rằng mỗi cuộc gặp gỡ, dù ngắn ngủi hay dài lâu, đều là nhân duyên. Có người đến để trao cho bạn một món quà, có người đến để dạy cho bạn một bài học, và có người chỉ đến để cùng bạn đi một đoạn đường. Không cần níu giữ ai, cũng không cần đẩy ai đi. Bạn chỉ cần mở lòng đón nhận và buông tay khi đã đến lúc. Và đến khi đã đi qua nhiều mùa của đời, bạn sẽ nhận ra điều quý giá nhất không phải là bạn đã tích lũy bao nhiêu, mà là bạn đã buông bỏ được bao nhiêu. Bạn sẽ mỉm cười khi thấy mình nhẹ đi, nhẹ đến mức bất kỳ ngọn gió nào cũng có thể nâng bạn lên, đưa bạn đi xa mà bạn vẫn an nhiên. Bởi đó là lúc bạn đã thật sự hiểu tự do không đến từ việc bạn có gì, mà từ việc bạn không còn bị trói bởi bất cứ thứ gì. Khi hành trình tiến gần đến cao trào, ta bắt đầu nhận ra rằng tất cả những gì ta đã đi qua, từ những vết thương sâu nhất đến những khoảnh khắc ngập tràn hạnh phúc, đều chỉ là những con sóng trên bề mặt biển cả. Và bên dưới lớp sóng ấy là một đại dương tĩnh lặng, vô hạn, nơi không một cơn bão nào có thể chạm tới. Đại dương ấy chính là bản thể sâu thẳm của ta, là nơi mà mọi khổ đau và an lạc đều tan biến vào sự rộng lớn, không bờ bến. Tôi muốn bạn hình dung một ngọn núi cổ xưa. Trải qua hàng triệu năm, núi vẫn đứng đó, bất động, trong khi mây kéo đến rồi đi, bão đến rồi tan, mùa đông rồi lại sang xuân. Con người cũng vậy, phần sâu nhất trong ta là như ngọn núi, bất biến giữa dòng thời gian, trong khi những vui buồn, được mất chỉ là mây bay ngang. Khi ta chưa tỉnh thức, ta tưởng mình là đám mây, thay đổi không ngừng, trôi nổi vô định. Nhưng khi ta nhận ra mình là ngọn núi, ta mới thật sự đứng vững, và mây chỉ còn là những vị khách ghé thăm. Hành trình giác ngộ chính là hành trình chuyển từ sống như mây sang sống như núi. Và khi đã sống như núi, ta mới thấy mây cũng đẹp, bão cũng đẹp, nắng cũng đẹp, bởi không gì còn có thể làm ta chao đảo. Nhưng để đến được đó, bạn phải can đảm buông xuống lớp áo giáp mà mình đã khoác quá lâu. Áo giáp của sự phòng thủ, của cái tôi, của những niềm tin cứng nhắc. Bạn phải để mình mong manh như giọt sương trên đầu ngọn cỏ, biết rằng ánh mặt trời có thể làm bạn tan biến bất cứ lúc nào, và chính vì thế, từng khoảnh khắc bạn tồn tại lại trở nên quý giá vô cùng. Đức Phật từng dạy, hãy sống như thể ngày hôm nay là ngày cuối cùng, nhưng hãy học hỏi như thể bạn sẽ sống mãi. Khi hiểu điều này, bạn sẽ không còn trì hoãn việc yêu thương, không còn chần chừ việc tha thứ, và cũng không còn chậm trễ trong việc quay về với chính mình. Bạn sẽ hiểu rằng mỗi giây phút được sống là một phép màu, và phép màu ấy không đến từ bên ngoài,
mà từ cách bạn hiện diện trọn vẹn trong giây phút ấy. Bạn sẽ thấy rằng thế giới này không cần bạn hoàn hảo, mà cần bạn chân thật. Không cần bạn luôn mạnh mẽ, mà cần bạn dám sống với cả những yếu đuối của mình. Không cần bạn luôn đúng, mà cần bạn dám lắng nghe và học hỏi. Khi bạn sống như vậy, bạn trở thành tấm gương cho những người khác, không phải tấm gương của sự vô nhiễm tuyệt đối, mà là tấm gương của một con người đang thật sự sống, thật sự tỉnh thức và thật sự yêu. Và rồi sẽ đến một ngày, khi bạn ngồi yên dưới tán cây, nghe gió lùa qua lá, bạn sẽ nhận ra rằng mình không còn khao khát chạy đến đâu nữa. Bạn sẽ biết rằng mình đã về nhà, không phải một ngôi nhà bằng gạch đá, mà là ngôi nhà bên trong, nơi bạn và vũ trụ không còn là hai thực thể tách biệt. Khi đó, từng tiếng chim hót sẽ là pháp thoại, từng áng mây trôi sẽ là bài kinh, từng nụ cười bạn trao sẽ là hạt giống của sự giác ngộ gieo vào thế giới. Bạn sẽ sống không phải để tìm kiếm điều gì, mà để chia sẻ điều bạn đã tìm thấy. Và bạn sẽ thấy, khi bạn cho đi ánh sáng trong mình, nó không hề vơi đi, mà chỉ càng sáng hơn. Bởi bạn đã hiểu, ánh sáng thật sự không bao giờ mất, chỉ cần ta đủ can đảm để gạt bỏ bóng tối che phủ nó. Hãy hình dung, bạn đang đứng trên đỉnh một ngọn núi cao, nơi bầu trời mở ra vô tận trước mắt. Không còn những bức tường của lo âu, không còn những hàng rào của sợ hãi, không còn những cánh cửa đóng kín của quá khứ. Chỉ có khoảng không rộng lớn, nơi gió chạm vào da, nơi ánh sáng ôm lấy từng hơi thở của bạn. Bạn nhận ra rằng cả đời mình, bạn đã leo dốc, đôi khi ngã quỵ, đôi khi muốn bỏ cuộc, nhưng chính từng vết xước, từng bước hụt hơi, từng lần đứng dậy mới đưa bạn đến đây. Dưới chân bạn là thung lũng của những tháng năm đã qua. Bạn thấy lại con người cũ của mình, người đã từng run rẩy trước nghịch cảnh, đã từng khóc trong đêm, đã từng hoang mang giữa ngã ba đường. Nhưng giờ đây, bạn nhìn lại không còn trách móc hay hối tiếc. Bạn chỉ mỉm cười, biết ơn, vì tất cả những gì đã xảy ra đều là người thầy dẫn bạn tới hôm nay. Ở nơi cao này, bạn bỗng nhận ra một điều giản dị nhưng vĩ đại. Bạn chưa bao giờ thực sự thiếu thốn điều gì để an vui. Tất cả những gì bạn cần đã ở trong bạn từ lâu, chỉ là bạn chưa đủ yên để nhận ra. Giống như mặt hồ bị khuấy động bởi gió, khi gió dừng lại, nước trở nên trong suốt và bạn có thể thấy rõ bầu trời phản chiếu bên trong. Bạn đứng đó, nhìn về phía chân trời, thấy những tia sáng đầu tiên của bình minh rọi xuống. Mỗi tia sáng như một lời mời, hãy sống một đời không còn bị dẫn dắt bởi sợ hãi, mà được nuôi dưỡng bởi tình thương. Hãy đi xuống núi, mang theo ngọn lửa tỉnh thức để thắp sáng con đường của những người còn đang lạc trong bóng tối. Và bạn biết, hành trình của mình chưa kết thúc. Giác ngộ không phải là điểm đến, mà là khởi đầu của một cách sống mới, sống với trái tim rộng mở và trí tuệ tỉnh táo. Sống mà mỗi hành động, mỗi lời nói, mỗi suy nghĩ đều gieo mầm an lành cho thế giới. Bạn bước đi, không còn hối hả, nhưng cũng không dừng lại. Bởi bạn đã hiểu, mỗi bước chân là một lời nguyện, mỗi hơi thở là một phép màu, và mỗi khoảnh khắc là một cơ hội để trở về. Và nếu bạn đang nghe những lời này, hãy nhớ, bạn không ở đây tình cờ. Có một lý do khiến bạn tìm đến con đường này, một nhân duyên khiến bạn lắng nghe, và một hạt giống đang chờ nảy mầm trong tim bạn. Hãy để hạt giống ấy được tưới tẩm mỗi ngày bằng chánh niệm, bằng từ bi, và bằng sự can đảm để buông bỏ những gì không còn phục vụ cho bạn. Ngày mai, khi bạn thức dậy, thế giới vẫn sẽ có thử thách, vẫn sẽ có tiếng ồn, vẫn sẽ có những cơn mưa bất chợt. Nhưng bạn sẽ không còn là người cũ. Bạn sẽ bước ra với đôi mắt sáng hơn, trái tim nhẹ hơn, và một niềm tin sâu sắc rằng không gì có thể chạm đến sự bình an bên trong bạn, trừ khi bạn cho phép. Và khi bạn sống như thế, bạn không chỉ cứu rỗi chính mình, mà còn trở thành ngọn hải đăng cho những ai đang tìm bờ. Khi bạn bắt đầu bước xuống từ đỉnh núi giác ngộ ấy, từng bước chân không còn chỉ là di chuyển, mà là một lời nhắc nhở rằng bạn đang mang bình an trở lại với thế giới. Bạn không còn đi nhanh để đến nơi, mà đi chậm để từng nhịp chân thấm vào lòng đất, để từng hơi thở hòa vào nhịp thở của trời mây. Mỗi con người bạn gặp trên đường không còn là người xa lạ, mà là một phần của câu chuyện mà vũ trụ đang kể. Người già bán hàng bên vệ đường, đôi mắt đục nhưng nụ cười sáng. Đứa trẻ lấm lem bùn đất nhưng tiếng cười trong veo. Người công nhân vội vã tan ca, người phụ nữ đang lau giọt mồ hôi dưới nắng. Tất cả đều là bạn, chỉ khác hình dạng. Bạn nhận ra họ cũng đang leo những ngọn núi của riêng mình, có khi là núi của nợ nần, của bệnh tật,
của mất mát, của cô đơn. Và chính lúc ấy, từ bi trong bạn không còn là một khái niệm mà là một dòng suối chảy tự nhiên. Bạn không cố gắng phải yêu thương, mà tình thương tự tràn ra như mặt trời không thể không tỏa sáng. Bạn giúp khi có thể, lắng nghe khi cần và im lặng khi đó là điều tốt nhất. Bạn cũng nhận ra trí tuệ không phải là một kho kiến thức mà là sự sáng tỏ trong từng tình huống. Khi gặp một người đang giận dữ, bạn không vội phản bác mà nhìn thấy nỗi sợ bên dưới. Khi thấy ai đó ích kỷ, bạn nhận ra họ chỉ đang cố gắng bảo vệ một phần yếu đuối trong mình. Trí tuệ ấy giúp bạn vừa mềm mại vừa vững vàng, vừa ôn hòa vừa kiên định. Thế giới bên ngoài vẫn vậy, vẫn có bất công, vẫn có tổn thương, vẫn có những cơn bão. Nhưng cách bạn phản ứng thì đã khác. Bạn giống như cây tùng trên đỉnh núi, đứng giữa gió tuyết mà vẫn xanh, bởi gốc đã ăn sâu vào đất. Bạn không bị cuốn vào hỗn loạn, nhưng cũng không rời bỏ thế giới. Bạn đứng đó, vững chãi, để bất kỳ ai đi ngang cũng cảm nhận được một thoáng bình yên. Và bạn hiểu, đây chính là lý do vì sao bạn được sinh ra, không phải để trở thành một người hoàn hảo, mà để trở thành một người thật với nỗi đau, thật với niềm vui, thật với tình thương và trí tuệ của mình. Bạn tiếp tục bước đi, mang theo câu nguyện thầm. Nguyện cho tất cả chúng sinh, dù ở đâu, dù là ai, cũng được chạm đến khoảnh khắc tỉnh thức. Nguyện cho mỗi tâm hồn đang khổ đau tìm thấy ánh sáng bên trong mình. Nguyện cho trái tim con luôn mở rộng và trí tuệ con luôn sáng ngời, để con không bao giờ quên con đường trở về nhà. Bạn biết hành trình này không có hồi kết. Mỗi bình minh sẽ lại là một khởi đầu. Mỗi hoàng hôn sẽ lại là một lời nhắc nhở rằng mọi thứ rồi cũng đổi thay. Và bạn sẽ tiếp tục đi, không phải để tìm kiếm mà để sẻ chia, không phải để chứng minh mà để sống, không phải để đến đích mà để mỗi bước là một đích đến. Và một ngày nào đó, khi bạn rời khỏi thế giới này, bạn sẽ không mang theo tài sản, danh vọng hay địa vị. Bạn sẽ chỉ mang theo duy nhất một thứ, chất lượng của trái tim và sự sáng tỏ của tâm trí. Nếu trái tim ấy đã từng yêu thương vô điều kiện, nếu tâm trí ấy đã từng rộng mở trước sự thật, thì dù thân này tan rã, bạn vẫn sẽ mỉm cười vì bạn đã thật sự sống. Và rồi, bạn hình dung mình đang trở lại nơi tất cả đã bắt đầu một buổi sáng bình thường giữa nhịp sống ồn ào của thế giới. Tiếng xe cộ, tiếng người qua lại, những câu chuyện vụn vặt đời thường vẫn như bao ngày. Nhưng trong bạn, tất cả đã khác. Bạn không còn bị lôi cuốn vào vòng xoáy ấy, mà đứng đó như một người quan sát, vừa hiện diện trọn vẹn, vừa an nhiên, như thể mình thuộc về một không gian rộng lớn hơn. Bạn nhận ra, bình an không phải là rời xa cuộc đời, mà là sống giữa cuộc đời mà không bị đời cuốn đi. Giữa chợ vẫn có thể tĩnh lặng, giữa tiếng ồn vẫn có thể nghe rõ nhịp tim mình, giữa bao đổi thay vẫn có thể giữ một khoảng trời yên tĩnh trong tâm. Bạn nhìn vào đôi mắt một người xa lạ và thấy ở đó chính mình. Bạn nghe câu chuyện của họ và nhận ra ai cũng đang tìm cách vượt qua khổ đau, chỉ là mỗi người có con đường riêng. Bạn không còn vội khuyên, vội sửa, vội cứu, mà chỉ hiện diện, bởi bạn hiểu đôi khi sự hiện diện là món quà lớn nhất mà bạn có thể trao. Khi đi ngang một cây cầu, bạn dừng lại. Dưới chân cầu, dòng nước chảy mãi, không vướng bận chuyện hôm qua, cũng chẳng lo lắng ngày mai. Bạn mỉm cười vì bạn biết mình cũng có thể như dòng nước ấy chảy, nhưng không giữ lại, đi nhưng không vướng mắc, yêu nhưng không đòi hỏi, sống nhưng không sợ mất. Lúc ấy, bạn nhớ lời dạy xưa, nếu muốn thế giới bình yên, hãy để trái tim mình bình yên trước. Và bạn hiểu, mọi thay đổi bền vững nhất bắt đầu từ bên trong. Bạn bắt đầu trở thành tấm gương sống, không phải bằng những lời giảng dài dòng, mà bằng chính cách bạn đi, đứng, nói, cười. Người khác nhìn thấy sự bình an nơi bạn và bắt đầu tự hỏi điều gì đã khiến họ như thế. Và khi câu hỏi ấy nảy mầm trong họ, hạt giống tỉnh thức đã được gieo xuống. Rồi sẽ có người tìm đến bạn, mong học hỏi. Bạn không cho họ một công thức mà chỉ trao họ một hướng. Hãy quay về với chính mình, vì ở đó bạn sẽ tìm thấy mọi câu trả lời. Và khi bạn nhìn họ bước đi trên con đường riêng, bạn biết nhân duyên đã làm phần việc của mình. Bạn không nắm giữ, không mong họ quay lại, không chờ được công nhận. Bởi tình thương thật sự không cần hồi đáp, trí tuệ thật sự không cần chứng minh. Trời bắt đầu đổ hoàng hôn. Ánh nắng cuối ngày trải dài trên mặt đất, nhuộm vàng cả những mái nhà, hàng cây và con đường bạn đang đi. Bạn bước chậm lại,
để từng bước chân như hòa vào hơi thở của đất trời. Và bạn biết, dù đêm nay có tối đến đâu, bình minh ngày mai sẽ lại lên, như một lời hứa bất diệt của sự sống. Bạn đã tìm thấy con đường của mình, và con đường ấy, thực ra, luôn nằm ngay dưới chân bạn từ thuở ban đầu. Và rồi, khi bóng tối dần buông xuống, bạn bước đi trong ánh sáng dịu của những ngọn đèn đường. Lòng bạn chợt bừng lên một cảm giác chưa từng rõ rệt đến thế. Mọi thứ trên đời này đều đang hoàn hảo như nó vốn là. Không phải hoàn hảo theo nghĩa không có lỗi lầm, mà hoàn hảo vì nó chứa đựng tất cả những gì cần có để bạn trưởng thành và tỉnh thức. Những mất mát đã qua hóa ra là những món quà ẩn mình trong vỏ bọc đau đớn. Những giọt nước mắt tưởng như vô ích hóa ra là dòng suối rửa sạch bụi bặm trong tâm hồn. Những người rời bỏ bạn hóa ra là bàn tay vô hình đẩy bạn về gần hơn với chính mình. Và cả những người vẫn ở bên hóa ra là tấm gương phản chiếu phần yêu thương đẹp nhất trong bạn. Bạn nhận ra tất cả đều là thầy. Cả người từng làm tổn thương bạn lẫn người từng nâng đỡ bạn đều góp phần đưa bạn đến đây. Không ai xuất hiện một cách ngẫu nhiên, không sự kiện nào xảy ra vô cớ. Mỗi nhân duyên, mỗi biến cố, mỗi niềm vui và khổ đau đều là từng mảnh ghép tinh tế trong bức tranh lớn mà vũ trụ đang dệt. Bạn dừng lại dưới một tán cây già, ngước nhìn bầu trời đêm. Giữa khoảng không đen thẳm, những vì sao lấp lánh như đôi mắt của vô lượng chúng sinh đang dõi theo bạn. Trong giây phút ấy, bạn không còn cảm thấy mình là một cá thể đơn lẻ. Bạn là một phần của vũ trụ, và vũ trụ cũng đang sống trong bạn. Bạn khẽ nhắm mắt, hít một hơi thật sâu và thở ra thật chậm. Mọi thứ tĩnh lặng đến mức bạn nghe rõ nhịp tim mình, nhịp tim không chỉ của riêng bạn mà như hòa cùng nhịp đập của cả đất trời. Bạn hiểu, đây chính là nhà, không phải một nơi chốn cụ thể, mà là trạng thái tâm an trụ, không còn chạy theo, không còn trốn tránh. Và khi bạn mở mắt ra, một quyết tâm mới bừng sáng. Từ hôm nay, tôi sẽ sống tỉnh thức, tôi sẽ yêu mà không đòi hỏi, cho đi mà không tính toán, hiện diện mà không phán xét. Tôi sẽ bước đi như thể mỗi bước chân đang thắp sáng con đường cho chính mình và cho người khác. Bạn biết, thế giới này cần những trái tim như thế. Cần những người dám sống chậm lại, dám mở lòng, dám giữ ngọn lửa tỉnh thức giữa đêm tối. Và nếu chỉ một người sống như vậy, họ đã có thể chạm đến vô số người khác. Vậy nên, hãy bắt đầu ngay lúc này, không cần chờ hoàn hảo, không cần đợi đủ điều kiện. Hãy thở, hãy mỉm cười, hãy lắng nghe, và hãy sống như thể bạn đã tìm thấy điều mình luôn kiếm tìm. Bởi thật ra, bạn đã tìm thấy rồi. Bạn bước tiếp, con đường phía trước dần mở ra, không còn bị che phủ bởi màn sương mù của những nghi ngờ, sợ hãi hay tiếc nuối. Mỗi bước chân giờ đây là một tuyên ngôn thầm lặng, tôi đã thức tỉnh, tôi đã sẵn sàng sống thật. Gió đêm mơn man làn da, mang theo hương của đất sau cơn mưa và mùi hoa dại ven đường. Mỗi hơi thở, mỗi âm thanh, mỗi chuyển động của thế giới trở nên rõ ràng và tinh khiết đến mức bạn nhận ra bạn đang sống ngay bây giờ, không phải trong quá khứ, không phải trong tương lai, và đó là tự do. Bạn nhớ lại những năm tháng đã qua, khi mình từng nghĩ tự do nghĩa là được làm điều mình muốn, đi nơi mình thích, nắm giữ mọi thứ trong tay. Nhưng giờ đây, bạn hiểu, tự do thật sự là khi bạn không còn bị bất cứ thứ gì bên ngoài điều khiển tâm mình. Tự do là khi bạn có thể mỉm cười giữa bão tố, vẫn thấy lòng ấm giữa giá rét, và vẫn mở lòng yêu thương giữa một thế giới đầy tổn thương. Bạn đi ngang qua một dòng sông, mặt nước phản chiếu ánh trăng tròn, sáng đến mức cả bầu trời như đổ xuống. Bạn cúi xuống, thấy gương mặt mình trong làn nước. Không phải gương mặt của một kẻ đã chiến thắng, cũng không phải gương mặt của một kẻ đã thua cuộc, mà là gương mặt của một con người đã chấp nhận cả ánh sáng và bóng tối bên trong mình. Bạn chạm tay vào mặt nước, vòng gợn lan ra, phá vỡ hình ảnh, rồi mặt nước lại phẳng lặng. Bạn mỉm cười vì bạn hiểu đời sẽ luôn có những gợn sóng, nhưng bạn đã học cách để tâm mình trở lại tĩnh lặng. Và trong khoảnh khắc đó, một cảm giác dâng trào, bạn không chỉ sống cho riêng mình nữa. Mỗi bước chân, mỗi lời nói, mỗi hành động của bạn đều là hạt giống gieo xuống trong tâm người khác. Bạn bắt đầu hiểu rằng mình có trách nhiệm gìn giữ ngọn lửa tỉnh thức không chỉ cho mình mà cho cả những ai chưa tìm thấy ánh sáng. Bạn nghĩ về những người đang chìm trong khổ đau, vẫn loay hoay tìm đường. Có thể họ đang ở ngay bên cạnh bạn hoặc ở một góc nào đó của thế giới. Và bạn biết, nếu bạn giữ được bình an,
Nếu bạn sống như một ngọn đèn, họ sẽ nhìn thấy ánh sáng và tìm về. Vậy nên, bạn hít một hơi thật sâu, ngẩng cao đầu và bước đi, không còn do dự, không còn chần chừ. Bạn biết, kể từ giây phút này, mỗi khoảnh khắc của đời bạn sẽ là một lời mời cho người khác cùng bước vào con đường tỉnh thức. Và đó chính là di sản đẹp nhất bạn có thể để lại. Bạn tiếp tục bước và con đường trước mặt dẫn bạn đến một khoảng đồng rộng mở. Trời đã khuya, nhưng trăng sáng đến mức cả không gian như được tắm trong thứ ánh bạc dịu dàng. Gió nhẹ thổi qua, mang theo mùi cỏ non và hơi nước mát lành. Bạn dừng lại giữa khoảng trống ấy, ngẩng đầu nhìn bầu trời nơi hàng ngàn vì sao lấp lánh như những con mắt hiền từ của vũ trụ đang dõi theo bạn. Bất chợt, bạn cảm thấy mình nhỏ bé vô cùng, nhưng cũng vô hạn vô cùng. Nhỏ bé vì trước sự mênh mông của vũ trụ, thân người chỉ là hạt bụi. Vô hạn vì trong khoảnh khắc này, bạn không còn ranh giới giữa tôi và thế giới nữa. Bạn là gió, là cỏ, là trăng, là sao. Bạn là tất cả, và tất cả đang ở trong bạn. Bạn khẽ nhắm mắt và mọi âm thanh xung quanh bỗng trở nên sâu sắc hơn. Tiếng côn trùng rã rít, tiếng lá xào xạc, tiếng nhịp tim của chính mình. Mọi thứ hòa thành một bản nhạc duy nhất, bản nhạc mà bạn nhận ra mình đã nghe từ rất lâu, chỉ là trước đây quá ồn ào để nhận ra. Bạn hiểu, đây chính là khoảnh khắc mà bao năm nay bạn tìm kiếm. Không phải khoảnh khắc bạn đạt được thứ mình muốn, mà là khoảnh khắc bạn không còn muốn thêm gì nữa. Không phải vì bạn từ bỏ, mà vì bạn đã thấy mình đủ đầy. Trong sự tĩnh lặng ấy, một ý nguyện sâu sắc nảy mầm. Nguyện cho mỗi bước chân con đi đều gieo hạt an lạc. Nguyện cho mỗi lời con nói đều gieo hạt yêu thương. Nguyện cho mỗi hơi thở con thở đều hòa vào nhịp thở của muôn loài. Bạn mở mắt ra và thế giới vẫn ở đó, vẫn có khổ đau, vẫn có niềm vui, vẫn có mất mát và đoàn tụ, vẫn có sinh và diệt. Nhưng bạn nhìn nó bằng đôi mắt mới, đôi mắt của một người biết rằng mọi thứ đều vô thường, và chính vì thế, mọi thứ đều đáng trân trọng. Bạn quay lưng lại, bước về phía con đường dẫn xuống làng. Ở nơi đó sẽ có những người bạn chưa từng gặp, những câu chuyện bạn chưa từng nghe, những bàn tay bạn sẽ nắm và những trái tim bạn sẽ chạm tới. Bạn sẽ đi, không phải để chinh phục mà để sẻ chia, không phải để tìm câu trả lời mà để sống như câu trả lời. Trên đường trở về, ánh trăng vẫn theo bạn, soi sáng từng bước chân. Và bạn biết, dù ngày mai có bão tố, ánh trăng ấy vẫn sẽ ở đó, không bao giờ tắt, chỉ chờ bạn ngẩng đầu lên để thấy. Và đó cũng là ánh sáng bên trong bạn, bất diệt, bất biến, chỉ cần bạn đủ tĩnh lặng để nhận ra. Bạn mỉm cười, rồi bước tiếp. Và cuộc hành trình lại bắt đầu. Bạn lại đi, và mỗi bước chân bây giờ như hòa vào nhịp thở của đất trời. Không còn phân biệt giữa kẻ đang bước và con đường, giữa tiếng gió và tiếng tim, giữa sự sống và chính bạn. Bạn bắt đầu cảm nhận một dòng năng lượng ấm áp lan tỏa từ ngực, đi qua từng mạch máu, chạm đến từng tế bào. Nó không phải niềm vui bùng nổ, cũng không phải cảm giác hưng phấn thoáng qua, mà là một sự bình yên sâu thẳm, vững chãi, không gì có thể lay chuyển. Bạn nhớ lại những ngày xưa, khi mỗi sáng thức dậy, tâm trí lập tức lao vào kế hoạch, lo lắng, những danh sách việc phải làm. Khi đó, bạn nghĩ sống là phải luôn chạy, luôn tranh đấu. Giờ đây, bạn hiểu rằng mình vẫn có thể làm việc, vẫn có thể mơ ước, vẫn có thể phấn đấu, nhưng không còn để chứng minh hay để khỏa lấp nỗi sợ. Bạn làm vì niềm vui của việc làm, như đóa hoa nở, vì bản chất của nó là tỏa hương, không vì ai khen hay ai nhìn. Khi bạn đi qua một con dốc, phía trước là một cây cầu gỗ bắc qua dòng suối nhỏ. Dưới cầu, nước chảy róc rách, trong veo đến mức bạn có thể thấy rõ từng viên sỏi dưới đáy. Bạn dừng lại, cúi nhìn xuống. Những viên sỏi đủ màu nằm cạnh nhau, không cái nào giống cái nào, nhưng tất cả cùng góp phần tạo nên vẻ đẹp của dòng suối. Bạn nhận ra, con người cũng vậy, mỗi người với cá tính, quá khứ, vết thương và món quà riêng, đều là một phần của dòng chảy chung. Bạn bước lên cầu, và mỗi tiếng kẽo kẹt dưới chân như nhắc bạn, tất cả mọi thứ đều tạm bợ, nhưng chính sự tạm bợ ấy làm chúng trở nên quý giá. Nếu cầu tồn tại mãi, bạn sẽ không trân trọng từng bước. Nếu đời không ngắn ngủi, bạn sẽ không biết yêu từng khoảnh khắc. Phía bên kia, cầu là cánh đồng rộng, gió lùa qua lớp lúa chín, tạo nên những gợn sóng vàng óng ánh dưới ánh chiều tà. Bạn bước giữa con đường mòn xuyên qua cánh đồng,
bàn tay lướt nhẹ trên những bông lúa. Cảm giác ấy làm bạn nhớ rằng mình là một phần của sự sống, không tách biệt, không đứng ngoài. Trong khoảnh khắc này, bạn biết mình đã tìm được một thứ quan trọng hơn bất kỳ thành công hay tài sản nào, một trái tim tự do. Tự do để yêu mà không sợ mất, để cho đi mà không đòi nhận lại, để sống mà không cần đóng vai ai khác. Bạn tự nhủ, từ hôm nay tôi sẽ sống như một ngọn lửa không bùng lên để phô trương, mà âm ỉ, ấm áp, đủ để soi sáng cho mình và sưởi ấm cho người khác. Rồi bạn ngẩng đầu, nhìn về phía cuối cánh đồng. Xa xa, ánh sáng của những ngôi nhà nhỏ đang thắp lên. Bạn biết, nơi đó có những người đang chờ một nụ cười, một cái ôm, hay đơn giản là sự hiện diện thật sự của bạn. Bạn bước nhanh hơn, không phải vì vội, mà vì trái tim thôi thúc đã đến lúc chia sẻ điều bạn tìm thấy. Bởi hành trình tỉnh thức này không phải để giữ cho riêng mình, nó là để trao đi. Và bạn đã sẵn sàng. Bạn đi sâu hơn vào con đường dẫn về làng, và mỗi bước chân như vang vọng trong lòng một bản nhạc không lời. Từng âm thanh xung quanh, tiếng dế kêu nơi bụi cỏ, tiếng nước rì rào qua khe đá, tiếng gió hát trên mái tranh đều trở thành những nhịp đệm cho bước đi của bạn. Bầu trời đêm nay không chỉ là một tấm màn đen đầy sao, mà là một biển ánh sáng rộng vô tận, nơi mỗi vì sao như một hạt trí tuệ treo lơ lửng, chờ người đủ tỉnh để nhận lấy. Bạn biết rằng con đường về này không chỉ là hành trình trở lại làng, mà còn là hành trình trở lại trái tim mình. Và khi ta thật sự về đến đây, mọi khát khao bấy lâu đều tan vào sự đầy đủ của hiện tại. Bạn không còn là người đi tìm bình an, bạn chính là bình an đang bước đi. Khi qua ngôi đền nhỏ ở rìa làng, bạn dừng lại, chắp tay trước cổng. Ánh đèn dầu vàng nhạt hắt ra từ bên trong, mùi hương trầm quyện vào không khí như ôm trọn cả không gian trong vòng tay ấm áp. Bạn thầm nguyện. Nguyện cho những bước chân con không chỉ dẫn con về nhà, mà còn mở ra con đường cho những ai đang lạc. Nguyện cho mỗi ánh nhìn, mỗi lời nói, mỗi việc làm của con đều gieo hạt tỉnh thức. Nguyện cho con không quên hôm nay, khoảnh khắc con biết mình đã tìm thấy và trở thành ánh sáng. Rời ngôi đền, bạn bước vào làng. Những ngôi nhà mái ngói im lặng dưới trăng, khói bếp tỏa ra từ vài căn, mùi gạo mới nấu len vào gió. Bạn thấy bóng một người mẹ bế con, khẽ đung đưa và hát ru. Bạn thấy một người cha trở về sau ngày làm việc, mỉm cười khi thấy ánh đèn chờ. Bạn thấy những khoảnh khắc giản dị ấy không còn là những điều nhỏ nhặt nữa. Chúng chính là sự sống, là ý nghĩa, là những viên ngọc vô giá mà nhiều người vì vội vã đã bỏ lỡ. Bạn nhận ra tất cả những gì mình đã học, tất cả những trải nghiệm, tất cả những khổ đau và hạnh phúc chỉ để dẫn bạn đến một kết luận: sống là để yêu thương, và yêu thương là để sống tỉnh thức. Bạn dừng giữa con đường làng, ngẩng đầu nhìn trăng. Ánh sáng dịu dàng ấy đã theo bạn suốt từ đỉnh núi, qua cánh đồng, qua dòng suối, và giờ vẫn ở đây như một người bạn không rời. Bạn hiểu, dù đi đâu, ánh sáng ấy vẫn sẽ theo, miễn là bạn không quên ngẩng lên nhìn. Và rồi, bạn quay sang tôi, người kể câu chuyện này, và tôi cũng quay sang bạn. Không còn khoảng cách giữa người nói và người nghe. Bởi giờ đây, câu chuyện không còn là của riêng tôi hay của riêng bạn. Nó đã trở thành câu chuyện của tất cả chúng ta. Vậy nên, ngay khi kết thúc những lời này, tôi mời bạn hít một hơi thật sâu. Hãy để hơi thở ấy mang bạn trở lại với chính mình. Hãy mở mắt ra và nhìn thế giới như thể đây là lần đầu bạn thấy nó. Hãy bước đi, nhưng lần này, mỗi bước chân bạn đặt xuống sẽ để lại một dấu ấn của một người đã tỉnh thức, đã tìm thấy nhà và đã sẵn sàng thắp sáng con đường cho người khác. Bởi thế giới này không cần thêm những lời hứa suông. Thế giới cần bạn ngay bây giờ.